Ôi anh làm gì vậy anh? Xấu quá em ơi. Cho anh cặp mâm mới luôn này. Ghê vậy? Đấy. Mình tri ân cho anh em cái ốp mâm này cho Limo Green nha anh em nha. Ngoài ra tri ân nốt cho anh em thêm cái bọc ghế ra để cho anh em trải nghiệm cũng như là hoàn thiện cái xe của mình chỉn chu nhất này. Nếu mà anh em đã ưng thì cứ ghé qua bên em Hưng tư vấn kỹ hơn cho mình về cái này. Và cũng như là Limo Green nhá, hiện tại bên em các bác chỉ cần góp 300k một ngày đã dinh xe về chạy, hỗ trợ cho các bác đăng ký 3 app luôn, xanh, Rappi, không áp đặt kèo cuốc gì hết. Ngoài ra khi các bác lấy xe em sẽ cho các bác vô một cái đội nhóm của bên em hỗ trợ các bác kèo cuốc có thêm thu nhập cho mình nhá. Các bác nhìn cặp mâm có gì tư vấn hãy liên hệ qua em ở dưới phần bình luận, em tư vấn kỹ hơn nha. Xin cảm ơn các bác rất nhiều.